Tiếng nữa. Tiếng nữa. Cái cột nó vẫn theo. Rồi, vuông rồi. Bây giờ anh 7 cái này các bạn. mẹ hỏi cái tổn.
Xong chỗ này mà đi. Xong rồi phải nhanh cái bó ấy. Xong cứ đồ hành. Cứ đồ hành. Đi cắt thì phải đo, đi cắt thì gì để bảo đến nơi thì cắt gì. Nó đang tuyết quá đấy. Cười cái chân mũ đó. Trước nó bảo chưa hôm về thì nó tổ chức ra. Cái điếu là cái nó cao chưa? Đấy, đấy, cái trụ gạch nó cao. Cao quá. Cái vựa, cái đầu vựa kia nó cao quá, nó cao hàng 2 phân đấy. Anh cứ bỏ cái vựa ở dưới đi cái. Bèo của tôi mà, mong của bèo của tôi mà. Chặt cái gì? Bác bao đây thôi nhưng mà bác đã chặt rồi đâu. Thế nào? Đây rồi. Chưa rồi đâu. Bùa đấy, bùa to thì cần gì vậy? Hả? Để bè đây, để bè chặt á, không chặt được không?
Bỏ tay anh không kích được đi không được nữa. Và 21 luôn. Sao nó là thế nào?